về phông web thì trong CS3 chúng ta có thể nhúng phông trực tiếp vào trong cách khai báo phông, và chúng ta sẽ đặt phông chữ đó trên web server. Và việc khắc phục việc chúng ta phải cài đặt phông chữ ở trên máy tính. Trang CS3 maker.com cũng hỗ trợ chúng ta là sinh ra những cái code phông face ở trên CS3. Thì đây chúng các em có thể chọn là chọn phông, sau đó chúng ta sẽ chọn cỡ chữ, chọn loại phông là gì, normal hay là italic, và chọn là phông width. Sau đó chúng ta sẽ vào phần CS3 code view, chúng ta copy đoạn code phông vào trong trang web của chúng ta. Đây đây là một đoạn code ví dụ về phông web. Chúng ta sẽ khai báo phông với phông family, và sau đó chúng ta sẽ chọn đến đường dẫn của phông của chúng ta.